Xin chào khán giả của Vietcetera đến với chương trình Vietnam Innovators phiên bản tiếng Việt ngày hôm nay. Chúng ta sẽ rất là vinh hạnh có sự tham dự của một khách mời đặc biệt, đó là anh Hà Trung Kiên, co-founder và CEO của Gapo, là một mạng xã hội nội địa, cây nhà lá vườn của Việt Nam, phát triển với lượng người dùng là 6 triệu người dùng tại Việt Nam hiện tại. Và xin chào anh Kiên ạ. Cảm ơn anh đã dành thời gian đến với chương trình ngày hôm nay. Thì để bắt đầu chương trình, xin phép anh Kiên giới thiệu thêm một chút cho khán giả hiểu hơn về Gapo là gì và tại sao Gapo lại là một mạng xã hội khác biệt ạ? Đầu tiên xin chào Ruby và các khán giả của Vietcetera. Thì mình xin phép được giới thiệu Gapo. Gapo nghĩa là gì? Gapo đơn giản là ghép của từ gặp không hoặc là gặp online. Thì G có nghĩa đại diện cho gặp gỡ, giao lưu, giải trí. A là an toàn, P là phong cách, O là viết tắt của từ không, nghĩa là không khoảng cách, không giới hạn. Thì tự chung lại thì mọi người có thể hiểu là Gapo là nơi mà mọi người có thể gặp gỡ, giao lưu, giải trí với bạn bè, người thân và những bạn mới trên một môi trường văn minh và an toàn. Thế thì bắt đầu cuộc đối thoại ngày hôm nay, em xin phép được đặt cho anh Kiên một câu hỏi khó một chút. Tại vì em thấy là một số lời khuyên khi mà chúng ta bắt đầu chúng ta ăn con ếch trước, tức là chúng ta làm điều khó trước thì những cái về sau nó sẽ dễ hơn. Em thấy trên khá là nhiều báo chí, trong lúc mà em nghiên cứu thêm về Gapo, em thấy có một số bên có một số cái lời phân tích hoặc là phê phán, đúng không? Ở góc độ phê phán là Gapo hơi giống quá, giống với Facebook. Thì không biết là anh có góc nhìn thế nào hay có sự trả lời như thế nào cho điều đó ạ? Thực ra thì mình ở góc độ mình thì mình thấy là bản chất là đã là mạng xã hội thì các tính năng nó sẽ cơ bản giống nhau, giống như các báo cũng vậy thôi. Các báo điện tử thì báo nào cũng từng đấy tính năng thôi mà, cũng từng đấy các cái feature, nhưng cái tập khách hàng nó khác nhau, các đối tượng người đọc nó khác nhau. Thì Gapo cũng vậy. Gapo là một mạng xã hội và tiêu chí của chúng tôi là tập trung focus vào xây dựng mạng xã hội cho người Việt, và chúng tôi mang lại những cái giá trị local, địa phương hóa, cái sản phẩm dành cho người Việt và phục vụ người Việt tốt hơn. Anh có thể giải thích thêm phục vụ cho người Việt và nội địa hóa cho người Việt có nghĩa là như thế nào trong cái ví dụ cụ thể, những cái chức năng của sản phẩm của Gapo được không ạ? Mình chỉ ví dụ đơn giản như trên Gapo hiện tại hiện tại có hơn 6 triệu người dùng, nhưng mà có đến hơn 40% người dùng là người ta sử dụng tính năng gọi là định danh tài khoản. Thì có nghĩa là người ta đang cảm thấy, người ta khi mà sử dụng mạng xã hội nào đấy, người ta cảm thấy là người ta nguy hiểm, có nguy cơ bị mất tài khoản hoặc là có những cái tranh chấp xảy ra. Đấy, thì ở Gapo thì có một cái tính năng gọi là định danh tài khoản. Đấy, người dùng người ta có thể upload những cái thông tin cá nhân, những cái chứng minh thư hay là các cái giấy tờ tùy thân. Thì sau khi được verify thì trên cái profile của họ sẽ có một cái khiên tích xanh. Điều đấy có nghĩa là họ được bảo vệ bởi Gapo và họ định danh cái tài khoản của họ và tránh xảy ra những cái tranh chấp hay là mất mát. Còn khi dùng các mạng xã hội khác thì họ sẽ gặp rất nhiều khó khăn khi mà có việc xảy ra với cái tài khoản của họ bị mất hay là bị lấy trộm. Thì đối với một người bình thường, mình nghĩ là họ sẽ rất là khó khăn trong việc liên hệ với đơn vị quản lý để làm thế nào tôi lấy lại được cái tài khoản của tôi, và vì là nó bất đồng ngôn ngữ, vì là không có đội support ở Việt Nam. Đấy. Thì cái đấy là một cái điểm sáng mà Gapo đang phục vụ tốt cho những người dùng hiện tại. Đồng thời thì bên mình cũng ra mắt một số các cái tính năng khá là đặc biệt với như là trò chuyện bí mật hay là chat ẩn danh. Thì nó focus vào việc là mình muốn người ta tôn trọng cái quyền riêng tư của người ta. Thì khi mà bạn có nhu cầu bạn trò chuyện với bạn bè hay người thân của mình mà không muốn lộ thông tin hay là nội dung chat thì mọi người có thể sử dụng các cái tính năng bảo mật như vậy. Nhìn đến góc độ chiến lược thì chiến lược để anh cạnh tranh với những mạng xã hội đã rất là lớn và thành công trên toàn cầu rồi, như là Facebook hay là Instagram hay là LinkedIn. Thì chiến lược của Gapo là gì ạ? Ở Gapo thì cái chiến lược của bọn mình là lấy người dùng làm trọng tâm. Thì thực ra tại sao Gapo, cái thời điểm mà Gapo ra mắt là tháng 7 năm 2019, thì bọn mình có 3 tháng bọn mình làm sản phẩm để ra mắt. Lúc đấy nó rất là sơ khai, nhưng mà bọn mình vẫn quyết định là ra mắt sản phẩm để mình lấy những cái ý kiến đóng góp của người dùng để mình hoàn thiện sản phẩm hơn. Thì
Thì cái đấy nó là một cái chiến lược mà bọn mình cũng đặt cái đấy nó làm cái giá trị cốt lõi cho ở công ty. Tức là khi những cái mà mọi người làm ở công ty, tất cả những cái hoạt động, những cái hành động của mọi người làm công ty nó có đang thực sự nó mang lại giá trị cho người dùng hay không. Thì đấy là cái chiến lược của bọn mình, lắng nghe những cái ý kiến, lắng nghe những cái phản hồi của người dùng để hoàn thiện sản phẩm hơn. Nếu mà nói tới câu chuyện về lấy người dùng làm trọng tâm thì cái policy, tức là những cái chính sách của Gapo như thế nào xoay quanh câu chuyện về bảo mật dữ liệu của người dùng ạ? Mà ở Gapo thì các cái dữ liệu người dùng của bên mình thì hoàn toàn được bảo mật. Đấy. Thì policy là những cái gì liên quan đến thông tin người dùng thì bọn mình sẽ có những cái policy khá là nghiêm ngặt. Những ai được quyền access vào, cấp nào, tầng nào mới được access vào, và gần như là chỉ có cấp C-level mới được access vào cái tầng thông tin đấy thôi. Đấy. Và thế Gapo thu thập những thông tin gì và những thông tin đó được sử dụng vì mục đích gì ạ? Ra những cái thông tin người dùng bên mình chỉ thu thập những cái thông tin cơ bản như là người dùng cung cấp thôi. Họ là ai, tên tuổi như thế nào, sở thích, họ thích gì, contact của họ là ai, để giúp cho việc là mình kết nối bạn bè qua danh bạ nó một cách dễ dàng hơn thôi. Và bọn mình sử dụng các cái thông tin của người dùng khi mà hoạt động ở trên mạng xã hội. Ví dụ như là các bạn đấy một ngày vào Gapo bao nhiêu lần, các bạn ấy tương tác với nội dung như thế nào. Từ đấy thì cái hệ thống AI của bọn mình nó sẽ đưa ra những cái suggest, những cái gợi ý liên quan đến bạn có thể là bạn bè của người này, có thể bạn bè người kia, bạn có thể quan tâm cái nội dung như thế này, mà đưa ra được những cái nội dung nó phù hợp với lại nhu cầu của người dùng hơn. Thì Gapo được thành lập và được ra mắt vào giữa năm 2019 đúng không anh? Và lúc đó ngay trong giai đoạn ban đầu mình đã kêu gọi được một số vốn khá là lớn, là khoảng 500 tỷ đồng để ra mắt sản phẩm và để tiếp tục phát triển sản phẩm. Thì điều gì khiến cho Gapo tạo ra được một cái niềm tin lớn như vậy để nhà đầu tư gọi như là đặt niềm tin, đặt cược vào Gapo, trong khi thị trường Việt Nam đã có rất là nhiều những mạng xã hội khác và họ đang rất là thành công và họ làm những người khổng lồ lớn rồi ạ? Thì anh có thể chia sẻ thêm được không ạ? Ok, mình xin chia sẻ về bối cảnh ra mắt Gapo. Thì thực tế là 2019, nếu như bạn để ý thì rất nhiều các bên đồng loạt ra mắt mạng xã hội. Thì trong cái bối cảnh là Việt Nam có, theo thống kê, có hơn 96 triệu dân và có 70 triệu tài khoản Facebook. Thì trong cái thời đại gọi là kinh tế số đi, thì mọi người coi dữ liệu là một nguồn tài nguyên mới. Thì dữ liệu là một cái, nó giống như cái mỏ dầu ấy. Và cái nguồn tài nguyên này của chúng ta đang bị các doanh nghiệp nước ngoài nó khai thác một cách triệt để. Thì đấy là cái bối cảnh, rõ ràng là một cái tỷ lệ dân số của chúng ta như vậy và tỷ lệ người dùng mạng xã hội nó rất là lớn như thế. Thì đây là một cái thị trường rất là tiềm năng và chúng ta không khai thác được. Đấy, mà lại đang rơi vào để một doanh nghiệp nước ngoài khai thác. Thì đấy là Gapo ra đời là vì một cái sứ mệnh như vậy. Chúng tôi hoàn toàn tin tưởng là người Việt hoàn toàn có thể làm chủ công nghệ và tạo ra được cái sản phẩm mạng xã hội để phục vụ được cái nhu cầu của người Việt và có thể đi ra được các nước khu vực và thế giới. Thì với cái mục tiêu là Gapo sẽ trở thành mạng xã hội số 1 Việt Nam với 50 triệu người dùng vào 2023, và cái sứ mệnh như vậy thì và cái bối cảnh như thế thì nhà đầu tư họ hoàn toàn họ nhìn thấy rõ được cái tầm nhìn và sứ mệnh cũng như là cái sự quyết tâm của đội ngũ founder, thì họ đầu tư để mà cùng Gapo đồng hành cùng Gapo để hoàn thành cái mục tiêu về sứ mệnh đấy thôi. Và nếu mà nói tới câu chuyện phát triển một sản phẩm công nghệ với trải nghiệm người dùng thật là tốt thì đó là một cái khoản đầu tư rất là lớn. Cộng với lại để mà làm ra được một sản phẩm như vậy thường sẽ đòi hỏi có được sự có được một đội ngũ công nghệ và đội ngũ sản phẩm rất là hùng hậu và tinh nhuệ và tài giỏi, đúng không ạ? Và thị trường Việt Nam thì có rất nhiều người tài trong lĩnh vực đó. Tuy nhiên là cái sự cạnh tranh đối với những người tài trong lĩnh vực công nghệ cũng rất là lớn, không chỉ đối với trong thị trường Việt Nam mà có cả những doanh nghiệp ở nước ngoài họ cũng tới Việt Nam, họ tuyển dụng những tài năng về công nghệ. Thì làm thế nào để Gapo có thể cạnh tranh được trong việc tuyển dụng, thu hút những nhân tài về công nghệ và sản phẩm ạ? Thực ra để mà thu hút được các cái bạn nhân tài, nhân sự trong ngành công nghệ về làm với Gapo thì mình nghĩ có một yếu tố thôi, 2 yếu tố. Đấy là cái tầm nhìn, họ được lôi cuốn bởi cái tầm nhìn và cái sứ mệnh của họ khi về Gapo,
làm một cái điều gì đó rất là lớn lao, to lớn phục vụ người Việt. Đấy. Và cái câu chuyện đây mình cũng không thể mang câu chuyện tiền đi mình nói chuyện với họ để acquire họ về được. Vì là nếu như họ đến với mình thời điểm này vì lương cao thôi thì họ cũng đến một thời điểm nào đó họ cũng sẽ đi bởi vì lương cao hơn chỗ khác thôi. Thì cái câu chuyện đây là cái môi trường của Gapo có thực sự cho các bạn phát triển hay không, và cái tầm nhìn, cái sứ mệnh của bọn mình có đủ để lôi cuốn được các bạn đấy hay không. Cái yếu tố nữa là bọn mình cũng có cái chính sách ESOP dành cho các bạn nhân tài. Thì hàng năm thì bọn mình đều có những cái mục tiêu, các cái mốc tăng trưởng, và tương ứng với các mốc đó thì bọn mình sẽ phát hành cái ESOP. Đấy, thì cái ESOP đấy sẽ dành cho những các cái key member và những người có công thực sự đóng góp cho sản phẩm. Thì mình nghĩ là cái hai yếu tố đấy là hai yếu tố tiên quyết để tuyển dụng được người tài và giữ chân được người tài. Nếu vậy thì nói tới văn hóa của Gapo, anh sẽ định nghĩa văn hóa của Gapo trong 3 tính từ như thế nào ạ? Văn hóa Gapo thì ở Gapo thì hiện tại bọn mình đang xây một cái văn hóa gọi là có ba cái. Một là integrity Là hai sự là liêm chính. Integrity nó giống như là mình hứa cái gì thì mình làm cái đấy. Mình trân trọng cái lời nói của mình. Hai là lắng nghe và chia sẻ. Mình có lắng nghe được đồng nghiệp của mình hay không, mình có chia sẻ được với đồng nghiệp của mình hay không, các phòng ban có làm việc được với nhau hay không, thì nó dựa trên cái nền tảng đấy. Cái thứ ba là người dùng là trọng tâm. Thì ba cái yếu tố đấy thì ở Gapo là bọn anh đang xây dựng cái văn hóa đó. Tất cả những cái gì mọi người làm, tất cả những cái gì chúng ta đang làm hàng ngày, chúng ta thực sự có dựa trên cái nền tảng integrity, chúng ta có lắng nghe chia sẻ được với nhau hay không, chúng ta có làm vì người dùng hay không. Và em thấy là Gapo đặt ra một cái mục tiêu rất là lớn, đạt được tới mốc là 50 triệu người dùng trong 2 năm nữa, gần 3 năm nữa, đúng không ạ? Tại sao lại là 50 triệu mà không phải một con số khác ạ? Thực ra thì khi làm Gapo thì bọn anh cũng khá là tham vọng, và với cái nền tảng từ phía nhà đầu tư là G Capital thuộc G Group thì bọn anh tự tin là với cái mục tiêu đấy mình có thể đạt được. Đến thời điểm này thì Gapo đã bắt đầu monetize, tức là kiếm tiền trên cái mạng xã hội của mình chưa ạ? Thực ra đến thời điểm hiện tại thì là 1 năm 8 tháng, gần 2 năm từ khi ra mắt Gapo, thì đến thời điểm hiện tại bọn anh vẫn đang tập trung vào việc acquire user, chưa tính đến chuyện monetize. Nhưng mà đến một thời điểm nhất định khi mà lượng người dùng đủ lớn thì bọn anh sẽ tính đến chuyện monetize. Nhưng mà sẽ vẫn dựa trên cái nền tảng là người dùng, làm sao để cân đối được giữa nhà quảng cáo, Gapo và người dùng để mình đảm bảo lợi ích của ba bên và không làm ảnh hưởng đến trải nghiệm của người dùng. Thì con đường từ 6 triệu tới 50 triệu con đường rất là xa, đúng không ạ? Và thời gian thì mình cũng chỉ còn khoảng 2 đến 3 năm. Vậy thì trong Gapo hiện tại, đội ngũ của Gapo đang làm gì để có một cái sự vượt phá hay tìm được một cái long mạch hoặc là một cái điểm bùng phát để mà tạo ra được hiệu ứng là social network, hiệu network effect, đúng không ạ? Một cái hiệu ứng mà nó gọi là tiếng Việt gọi là gì nhỉ? Tạm thời gọi là network effect, để mà tạo ra được cái sự bùng phá đó không ạ? Ra thì ở Gapo thì tất cả mọi thứ bọn anh làm đều dựa trên data hết, và bọn anh đều là data driven, và mình sẽ optimize từng cái một, làm sao để các cái tỷ lệ drop nó không thấp, làm sao để hàng ngày những cái mình đang làm ấy nó tạo ra cái impact gì, nó tạo ra giá trị gì, thì tất cả bọn anh đều làm dựa trên các cái chỉ số đấy, đo đếm rất là cụ thể hàng ngày. Còn tìm ra các điểm bùng phát thì thực tế chiến lược của anh là mưa dầm thấm lâu, và làm thế nào để âm ỉ và chọn những cái điểm bùng phát. Có thể là không bùng phát to thì mình sẽ bùng phát trong những cái nhóm, những cái cộng đồng nhỏ. Nếu mà mưa dầm thấm lâu thì anh nghĩ trong 3 năm nó có thấm tới 50 triệu người không? Mưa dầm thấm lâu trong một khoảng để bùng. Thực ra thì em nghĩ là mục tiêu đó là mục tiêu rất là đáng ngưỡng mộ. Gapo hiện tại giờ Gapo đang có khoảng 6 triệu người dùng, và bao nhiêu triệu người dùng thường xuyên, có thể là hàng tháng, hàng tuần hay hàng ngày ạ? Monthly active của anh là 2 triệu. 2 triệu. Thì có nghĩa là thực ra cái nhóm 2 triệu người này cũng được gọi là early adopter, với những người dùng đầu tiên, đúng không ạ? Thì anh có thấy là cái hành vi của họ có cái điều gì đặc biệt hay thú vị không ạ? Thực ra thì trong 2 triệu monthly active user của anh 2 triệu ấy, thì trong đấy có đến 70% là các bạn đang sinh hoạt trong một cái community nhất định. Đấy. Thì 70% đấy nó rơi vào là các bạn đang sinh hoạt trong cái cộng đồng bóng đá này, cộng đồng gà này,
cộng đồng gà. K-pop này, đúng. Anh có thể dừng lại ở chỗ cộng đồng gà và anh giải thích thêm cộng đồng gà là gì không ạ? Thực tế thì ở trên Gapo có một nhóm, lúc đầu bọn anh hồi mới ra mắt bọn anh cũng không để ý đâu, nhưng mà thấy có một tệp user họ active khá là đông và sinh hoạt với nhau rồi livestream với nhau thứ, thì lúc đấy mình mới để ý là hóa ra là các bạn đấy là các bạn chơi gà chọi với nhau. Các bạn ấy không sinh hoạt được trên Facebook vì là bị đánh tiêu chuẩn cộng đồng. Trên Facebook nó là ngược đãi động vật, nhưng mà cái người ta đấy là sở thích của người ta nuôi, người ta chăm cái con gà chọi nó như vậy, thì mình thấy là đây cũng là một cái ngách tốt cho Gapo để phát triển. Thì mình cứ để ý, mình theo dõi cái cộng đồng đấy thôi, và nó cứ phát triển hàng ngày thôi. Thì đấy là những cái. Còn 30% còn lại là những người mà người ta vẫn đang active đến thời điểm hiện tại đến giờ, vì người ta có những cái mối quan hệ ở trên Gapo, người ta trò chuyện với nhau, người ta vẫn nói chuyện hàng ngày với nhau trên Gapo. Vậy thì câu chuyện về user acquisition là câu chuyện về tìm và giữ chân người dùng, cuốn hút là người dùng mới, và engage là giữ chân những người dùng hiện tại. Thì đối với anh, thử thách nào là thử thách lớn nhất ạ? Anh nghĩ là hai cái này nó phải đi đôi với nhau. Nếu như mà mình bỏ ra rất là nhiều tiền, mình kéo user vào nhưng mà không giữ chân được họ thì nó sẽ rất là lãng phí tiền. Thì cái quan điểm của bọn anh nó hơi khác so với các bên khác. Tức là mình không bỏ tiền ra mình mua user, mà mình làm thế nào để nó grow organic tự nhiên nhất một cách có thể, và làm thế nào để tăng cái độ viral của nó lên. Thì bọn anh luôn thử sai và thử bằng nhiều cách trong cái khoảng thời gian rất là ngắn. Mình thấy cái này nó work hay không work, mình đánh vào cái tệp này nó thực sự work hay không, cái cách này nó đã đúng chưa đúng thì mình lại thử lại. Mình thử rất là nhiều cách để mình acquire với cái chi phí rất là thấp. Vậy thì một cái thí nghiệm gần đây nhất mà đội ngũ của anh đã làm và tạo ra hiệu quả tốt là cụ thể là thí nghiệm gì ạ? Anh ví dụ như đợt Tết vừa rồi bọn anh có làm các bạn có nghĩ ra một cái idea là mình làm cái cầu duyên đấy. Tức là bình thường cái văn hóa của Việt Nam rất là traditional là Tết mọi người lên chùa, mọi người cầu duyên các thứ, đúng không? Thì bọn anh làm ra những cái sớ nó rất là kiểu funny, vui vẻ, kiểu ai đọc nó cũng cảm thấy rất là happy. Đấy, thì là bọn anh làm cái campaign đấy để viral ra ngoài. Thì những cái bạn mà đang kiểu như FA hay là những cái bạn mà chưa có người yêu, thì khi mà các bạn sử dụng cái tính năng đấy, thì khi mà các bạn đọc cái sớ đấy, anh đảm bảo là phải đến 80% các bạn sẽ share cái sớ đấy ra ngoài. Okay. Đấy, thì bọn anh sẽ viral bằng những cái campaign, những cái chương trình như vậy. Còn một cái thí nghiệm nào mà anh có thể là đã đầu tư khá là nhiều tài nguyên vào nhưng mà nó không thành công và nó thất bại khá là lớn, từ đấy mình rút ra một bài học về việc là user acquisition ạ? Anh nghĩ là có một cái đó là bọn anh có làm với MTV về chương trình voting cho các nghệ sĩ. Thì hồi đấy là có Jack này, có Binz này, có các nghệ sĩ cũng khá là tên tuổi, thì mình cũng cho họ vote ở trên Gapo. Thì mình nghĩ là mình có thể mình dựa vào những cái đấy mình có thể acquire được user. Nhưng mà đúng là có acquire được user, nhưng họ vào chỉ vì là cái nhất thời, tại thời điểm đấy là tôi vote cho nghệ sĩ thần tượng của tôi thôi, thì nó sẽ không giữ chân được người dùng. Thì mình sẽ phải nghĩ sâu xa hơn là mình làm thế nào mình xây dựng được những cái cộng đồng đấy ở trên Gapo. Nếu vậy thì em nghĩ là câu chuyện nó sẽ xoay quanh việc là tạo ra cho họ một cái động lực gọi là intrinsic motivation, là cái động lực tự nhiên để người ta vào và người ta tiếp tục ở, đúng không ạ? Thì bài toán đó anh giải quyết bằng cách nào ạ? Thực ra đến thời điểm hiện tại bọn anh vẫn đang làm, đang thử sai, đang thử rất là nhiều cách khác nhau. Vậy thì những người mà trong 2 triệu người dùng thường xuyên của mình, thì những người họ ở lại với mình vì lý do gì ạ? Đấy, thì như anh đã chia sẻ thì 70% còn lại là họ có community. Tức là bọn anh đã túm được các cái community leader, thì họ sinh hoạt trên đấy, thì có cộng đồng của họ trên đấy. Còn số còn lại là họ đến vì những cái mối quan hệ mới, họ đến vì tìm kiếm bạn bè, và họ stay ở lại vì những cái mối quan hệ đó. Em có nghe anh Kiên chia sẻ là người ta tới một cái mạng xã hội vì 2 lý do, và người ta ở cũng xoay quanh 2 lý do đó. Thứ nhất là người ta muốn có một cái cộng đồng và những cái mối quan hệ sẵn có để tương tác cùng với nhau. Hoặc là lý do số 2 là người ta muốn tìm những cái mối quan hệ mới, những cái bạn bè mới. Thì đối với Gapo thì anh có làm cả 2 yếu tố đó hay không? Hay anh chỉ tập trung vào một yếu tố thôi? Không, thực ra ở Gapo thì bọn anh cố gắng để hài hòa, cân bằng giữa 2 yếu tố đấy. Bản chất là bản chất mạng xã hội đấy là sự connection và engagement. Có engagement thì mới có connection, mà hai cái đấy nó bổ trợ cho nhau.
Tức là em sẽ chỉ tương tác với một nội dung khi mà cái nội dung đấy, một là của bạn bè em, hai là cái nội dung đấy đánh vào một cái cảm xúc nào đấy của em. Thì bài toán ở đây là làm thế nào để bạn bè tôi sử dụng Gapo, và cái bài toán thứ hai là làm thế nào tôi phân phối được cái nội dung đấy đúng với cái cảm xúc của tôi, đúng với cái nhu cầu sở thích của tôi. Vậy thì bài toán phân phối về nội dung thì Gapo đang làm gì để tạo ra được một cái cỗ máy phân phối nội dung một cách hiệu quả? Bên anh có một đội các bạn team AI, thì các bạn ấy cũng đang để mà cái hệ thống đấy nó tốt hơn, nó tốt thì nó cần rất nhiều thời gian, cần rất là nhiều dữ liệu để học. Thì bọn anh vẫn đang hàng ngày bọn anh dựa vào các cái hành vi người dùng, dựa vào những cái activity họ xem gì, họ thích gì để làm thế nào để phân phối được. Thì đầu tiên phải nhận diện được cái nội dung đấy đã. Thì bọn anh vẫn đang làm thế nào để cái hệ thống nhận diện của mình nó thông minh hơn, nó tốt hơn. Đấy, và làm thế nào để cái hệ thống tracking của mình nó thực sự tốt, nó track được đúng người, và cái hệ thống phân phối của mình nó trả ra đúng cái nội dung, đúng cái thời điểm, đúng cái nhu cầu của người ta tại thời điểm đấy. Đội ngũ của Gapo hiện tại có bao nhiêu nhân viên rồi ạ? Tổng nhân sự của Gapo hiện tại có hơn 200 nhân sự. Bữa em cũng có đọc một bài báo lâu rồi, thấy anh Kiên có xuất hiện và nói là đội ngũ của anh làm việc rất là hăng say, và thậm chí có những ngày ngủ lại văn phòng trong khoảng vài tiếng buổi đêm, xong sau đó làm việc tiếp. Thì không biết đấy có phải là cái cảnh thường xuyên xảy ra không, hay là thỉnh thoảng mới xảy ra? Thực ra thì nó xảy ra vào cái thời điểm mà ban đầu khi mà mình ra mắt, và cũng xảy ra vào một số cái thời điểm quan trọng khi mà ra mắt các cái tính năng mới, hoặc là khi mà có những cái sự cố gì đột phá. Nhưng mà đa phần là đội ngũ Gapo làm việc khá là, anh tin là một năm các bạn làm ở Gapo bằng khoảng 2 năm rưỡi các bạn làm ở bên ngoài. Bằng 2 năm rưỡi bạn ở bên ngoài, về mặt kinh nghiệm hay về mặt kinh nghiệm, về mặt trải nghiệm. Thế thì anh khi mà anh làm CEO thì điều gì khiến cho anh buổi đêm không ngủ được, trằn trọc suy nghĩ về nó hoài? Ở góc độ anh là CEO thì anh suốt ngày nhìn các chỉ số. Những cái chỉ số ạ? Đấy. Những chỉ số mà sáng ra anh ngủ dậy và nhìn ngay lập tức là chỉ số nào? Anh chỉ nhìn là số new user vào này, số active user ngày hôm qua là bao nhiêu này, chỉ số time on app nó là như thế nào, có cái nào tăng, có cái nào giảm hay không, tại sao nó tăng vì lý do gì. Đấy. Thì mình cứ nhìn vào những cái chỉ số đấy để mình đưa ra những cái câu hỏi, rồi mình nhìn xem là thì cái này các bạn đang làm thực sự nó có impact hay không, nó có tạo ra hiệu quả hay không, rồi tại sao cái tỷ lệ này nó lại thấp như vậy. Thì mình sẽ tìm cách, sản phẩm nó chưa tốt, hay là vận hành nó chưa tốt, hay là mình chưa acquire đúng user, đúng cái tệp khách hàng đấy. Quay trở lại câu chuyện khi mà mình đặt một mục tiêu lớn là có được 50 triệu người dùng, thì em nghĩ là cái áp lực nó cũng lớn đối với anh và đối với đội ngũ của mình, đúng không? Thì làm thế nào để anh có thể quản trị được cái áp lực hay là stress trong công việc của mình và cho cả những người làm việc cùng với mình nữa? Thì thực tế thì hơn một năm qua bọn anh cũng burnout khá là nhiều. Thì mình cũng nhìn vào đội ngũ của mình, nhìn vào tức là burnout khá nhiều nên là cũng khá là stress. Về mình ở nhân sự hiện tại có khoảng 200 người. 200 người thì các bạn ấy có những người có gia đình, có những người chưa có gia đình, nhưng mà họ làm với mình, họ đều mong muốn Gapo thành công, đều mong muốn đạt được cái tầm nhìn và sứ mệnh đấy. Nếu như mình là người dẫn đầu mà mình bị stress mà mình không cân bằng được thì bản thân anh là anh nhìn vào những cái đó để mà làm sao để tự cân bằng, làm sao để, tại vì tất cả những cái mình làm thì các bạn lãnh đạo bên dưới, các bạn nhân viên dưới, họ nhìn vào mình phải là người dẫn đầu, mình phải làm thế nào giữ được cái lửa trong mình để cho các bạn follow theo. Em nghĩ là cái con đường khởi nghiệp và startup, nhất là startup công nghệ, có những cái áp lực về tăng trưởng lượng người dùng lớn. Thì nhìn thì có vẻ như nó một cuộc đua nước rút, nhưng mà thực ra nó là một cuộc đua marathon đường dài và nó cần sức bền rất là nhiều. Thì và cái việc mà burnout nó là xảy ra có trong startup, và hầu như startup nào cũng có những giai đoạn và có những người phải đối diện với việc đó. Thì làm thế nào để anh có thể giúp cho nhân sự của mình cân bằng được một cách tốt hơn trong công việc? Thứ hai thì anh chỉ một là truyền động lực cho các bạn, hai là lôi cuốn các bạn vào cái tương lai và tầm nhìn. Ok, chúng ta chấp nhận thời gian này chúng ta đánh đổi, nhưng mà những cái gì chúng ta đánh đổi là vì người dùng, và cái tương lai với tầm nhìn của chúng ta nó đang ở trước mặt, và con đường nó rất là rõ ràng rồi.
thì anh em cùng cố gắng mỗi người một chút sức lực để góp vào, để khi mà đạt được những cái đấy thì đạt được cái mục tiêu tầm nhìn đấy, thì cái thành quả này là của tất cả mọi người chứ không phải là của anh hay là của nhà đầu tư hay là của ban lãnh đạo. Thì đấy là cái mà anh luôn lôi cuốn mọi người như vậy. Anh muốn build, thực ra ở góc độ khi mà làm Gapo ấy, anh muốn build cái văn hóa cho mọi người ở Gapo. Bản chất là công ty có phát triển được hay không thì cuối cùng là người ta nhìn vào cái môi trường đấy, người ta nhìn vào cái văn hóa đấy, các bạn có hết mình với công ty hay không, các bạn có thực sự vì sản phẩm hay không đấy. Thì làm thế nào để xây dựng được cái văn hóa đấy, thì nếu mà mọi người có chung một cái môi trường, cái văn hóa đấy, có chung cái đội ngũ ban lãnh đạo, có chung cái tầm nhìn với mình, có chung một cái tiếng nói với mình, thì tất cả những cái nghĩ tất cả những cái burn out hay là những cái stress đấy mọi người đều hiểu và mọi người đều biết cách để vượt qua những cái đó. Anh nghĩ thế nào về hành vi và văn hóa của người Việt Nam với một sản phẩm công nghệ như Gapo, thì có những cái sự ủng hộ nhất định và cũng có rất là nhiều những cái sự phê phán. Nói chung hai bên cũng có những cái quan điểm rất là mạnh mẽ đối lập với nhau. Thì anh nghĩ là làm cách nào để mình có thể có nhiều người dùng Việt Nam ủng hộ một cái sản phẩm công nghệ được phát triển nội địa? Thực ra ngay từ khi ra mắt anh cũng mình thấy rất là có hai thái cực rất là khác nhau, rất là mạnh đúng không ạ? Người thì ra sức chửi mà không biết là họ có dùng hay không. Người thì rất là ủng hộ. Và chưa biết là mỗi lần ra bất cứ kể cả Gapo hay là một sản phẩm Việt nào đấy, lúc nào cũng sẽ có những cái phe là không hề ủng hộ một tí nào đấy. Và có những cái phe là rất là ủng hộ. Thực ra Gapo bọn anh có một cái tệp user họ dùng từ lúc bọn anh ra mắt đến bây giờ, họ rất là ủng hộ. Suốt ngày bọn anh nhận được những cái feedback, những cái đóng góp ý kiến của họ về sản phẩm, nên làm thế này, nên làm thế kia, hoặc là tôi dùng thấy nó thế này thế kia để nó tốt hơn. Những cái tập đấy bọn anh cho luôn là những cái bạn đấy, khi mà bọn anh có bài update bọn anh cho các bạn ấy dùng trước luôn để bọn anh lấy feedback trước khi mà public. Thì những người như thế anh rất là cảm thấy là mình rất là tự tin với những cái gì mà mình đang làm. Còn một bộ phận khác thì anh không biết, có thể là tư duy, có thể là mindset đấy. Mình không thể một sớm một chiều mình thay đổi được cái tư duy mindset đấy, nhưng mà mình làm thế nào cái sản phẩm của mình nó tốt lên, làm thế nào để mà một người dùng, người ta khi sử dụng một cái sản phẩm Việt Nam, người ta biết đây là một cái sản phẩm Việt Nam, người ta cảm thấy rất là hài lòng, người ta cảm thấy rất là happy khi mà sử dụng sản phẩm đấy. Thì Gapo thời điểm hiện tại với Gapo tại thời điểm ra mắt nó khác nhau hoàn toàn. Nếu như mà các bạn trải nghiệm, các bạn hoàn toàn không thua kém gì bất cứ một sản phẩm nào, công nghệ nào trên thế giới. Vậy kế hoạch của Gapo trong vòng 1 đến 3 năm tới là gồm những gì ạ? Kế hoạch của Gapo từ thời điểm ra mắt đến 2023 rất là rõ ràng. Thì bọn anh mục tiêu là đến 2023 là 50 triệu người dùng. Thì mục tiêu 2021 sẽ là 10 triệu và 2022 sẽ là 30 triệu. 2021 là 10 triệu. Chúng ta còn 11 tháng nữa đúng không? Và 2022 sẽ là 30 triệu và 2023 là 50 triệu. Điều gì xảy ra nếu như mà tới cuối 2021 giả sử mình không đạt 10 triệu thì thường anh sẽ có cái động thái như thế nào để tiếp tục động viên tinh thần cho mọi người trong team của mình? Thực ra thì bọn anh 2021 mục tiêu 2010 triệu, nhưng mà thực tế bọn anh đã băm các chỉ số đến từng tuần, từng tháng. 30 chỉ số ạ? Từng tuần, từng tháng rồi. Nên là và có các cái kế hoạch cho từng tuần, từng tháng rất là chi tiết rồi. Thì thường là không phải là đến cuối năm mình mới ngã ngửa ra là mình mới được có từng này, mà rõ ràng là đến từng tháng của anh đã có ok, thay chúng ta không đạt thì vậy thì action của chúng ta làm gì tiếp theo để có thể nó xảy ra vào tháng sau. Thì đó là những cái cách làm của anh như vậy, là làm rất là chi tiết và có các cái mốc milestone nhỏ để mà mình phải achieve được những cái milestone đấy để mới đạt được những cái mục tiêu to hơn. Nói về sân chơi của mạng xã hội thì không biết anh Kiên đã bao giờ nghiên cứu những mô hình mạng xã hội trong khu vực mà đã có những thành công và có thị trường nhất định, mặc dù nó có sự cạnh tranh lớn của các mạng xã hội toàn cầu, có thể là ở trong khu vực Đông Nam Á hoặc trong những nước đang phát triển. Có mô hình nào tương tự mà mình có thể học hỏi được chưa ạ? Thực tế thì anh nghĩ học hỏi được nhiều nhất ở hai thị trường, đấy là 3 thị trường. Anh nghĩ là 3 thị trường là Trung Quốc, Ấn Độ và Hàn Quốc.
Thì 3 thị trường đấy đều là các mạng xã hội local win chứ không phải là các mạng xã hội nước ngoài win. Đấy. Thì có ở Ấn Độ thì hôm trước bọn anh cũng có nói chuyện chia sẻ với một quỹ họ đầu tư vào ShareChat thì là một mạng xã hội ở Ấn Độ và họ tập trung vào local thì cũng mới được Twitter acquire lại với trị giá hơn 1 tỷ đô. Thì họ cũng có những cái chia sẻ anh thấy cũng khá là hay ho, mình có thể học được. Anh nghĩ là ở góc độ founder cũng như là đã từng startup rất nhiều các cái sản phẩm thì cái kinh nghiệm lớn nhất ở đây là làm thế nào mình cân bằng được tài chính của công ty và cái mức độ tăng trưởng để có thể có một cái kế hoạch rất là rõ ràng về việc gọi vốn, tránh để tình trạng là khi mà công ty burn out mà cái kế hoạch gọi vốn của mình nó không thành công. Đấy, thì lúc đấy là chỉ có giải tán thôi, anh em ra đường. Đã từng trải qua giai đoạn đó ạ? Anh cũng đã từng trải qua cái giai đoạn như vậy và nó là một cái kinh nghiệm khá là xương máu. Tức là do mình đốt tiền, cái kế hoạch đốt tiền của mình nhanh quá và mình không kịp có cái nguồn vốn tiếp theo để tiếp tục duy trì hoạt động công ty ạ? Anh nghĩ là trước đây vài năm trước đây trước khi mà đại dịch Covid ấy, thì nhiều startup, nhiều công ty nó rơi vào tình trạng như vậy. Mình bỏ tiền ra, mình acquire user, mình kéo vào mình tăng trưởng. Đấy, nhưng mà từ cái giai đoạn Covid hiện tại thì anh nghĩ là nó cũng tác động khá là nhiều đến các cái startup cũng như các cái sản phẩm dịch vụ. Mình phải thực tế là mình sống được dựa trên cái nguồn tiền của mình đã, thay vì là mình burn rất là nhiều để mình acquire để cho chỉ số đẹp nhưng mà chỉ số tài chính nó lại rất là thấp. Đấy là một bài học rất là xương máu. Có rất nhiều founder chắc là thường lần đầu tiên hay nếu không cẩn thận sẽ rất dễ mắc phải sai sót đó. Cảm ơn anh Kiên đã dành thời gian chia sẻ với chương trình Vietnam Innovators. Và em cũng là một người dùng của Gapo trong thời gian gần đây. Em thấy nó cũng có những trải nghiệm rất là khác biệt. Em hy vọng là Gapo sẽ tiếp tục phát triển được những cộng đồng sôi động hơn để em có nhiều cơ hội để tương tác nhiều hơn và sử dụng sản phẩm của Gapo nhiều hơn. Cảm ơn Ruby. Hy vọng là qua chương trình này thì cũng có nhiều người biết đến Gapo hơn. Cảm ơn anh Kiên. Cảm ơn các bạn đã dành thời gian để lắng nghe câu chuyện và sự chia sẻ của anh Hà Trung Kiên và Vietcetera trong xoay quanh câu chuyện đổi mới. Hy vọng các bạn sẽ tiếp tục ủng hộ cho Vietcetera trong những tập tiếp theo. Các bạn có thể nghe bản đầy đủ của podcast này tại playlist Vietnam Innovators phiên bản tiếng Việt trên kênh Spotify và Apple Podcast. Đừng quên nhấn subscribe các kênh của Vietcetera để nghe thêm về câu chuyện của những nhà đổi mới. Chúng tôi cũng xin chân thành cảm ơn GeoHealth Việt Nam, nhà tài trợ và đơn vị hợp tác sản xuất cùng chúng tôi trong series này. GeoHealth là một trong số những nhà đầu tư đổi mới sáng tạo đáng chú ý nhất trong lĩnh vực công nghệ cũng như chăm sóc sức khỏe tại Đông Nam Á. GeoHealth nổi tiếng với dịch vụ khám chữa bệnh tại nhà cùng đội ngũ y bác sĩ chuyên nghiệp và phổ biến với mô hình phòng khám thông minh mới có trụ sở tại Mplaza Sài Gòn. Nếu bạn quan tâm tới lĩnh vực công nghệ và chăm sóc sức khỏe, thì GeoHealth chính là một trong những địa chỉ phòng khám đáng tin cậy nhất.